Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Như mình đã nói ở trong video trước đây thì mình có thông báo là mình sẽ không xuất hiện ở trên video của mình nữa. Nhưng mà vì lần này mình phải làm bài tập ở lớp và phải quay video và phải xuất hiện trên video của mình, nên là mình mặc dù không muốn cho lắm nhưng sẽ xuất hiện trong video ít nhất là trong thời gian tới. Như các bạn thấy ở trên tiêu đề của video thì ngày hôm nay mình sẽ làm một video tutorial hướng dẫn các bạn cách làm cái intro giống với trong MV Chicken Noodle Soup của J-Hope. Trong khi người nhà thì thi nhau nhảy, mình thì mình già rồi, mình không thể nào mà nhảy hăng như các bạn trẻ nữa, nên là mình chỉ có thể ngồi một chỗ và nghiên cứu xem là phải làm thế nào trông cho nó giống MV mà thôi. Mình nghĩ là cái intro này nó không phải là quá khó so với những bạn mà kiểu mới học Premiere như mình chẳng hạn. Và bạn nào mà đang có ý định làm những cái vlog như kiểu du lịch hay là cuộc sống thường ngày chẳng hạn thì mình nghĩ là cái intro này cũng có thể vận dụng vào những cái vlog như thế. Ok, bây giờ không rông dài nữa, mình sẽ đi vào video của mình luôn. I let it rain, I clear it out. I let it rain, I clear it out. I let it rain, I clear it out. Để bắt đầu với video ngày hôm nay thì mình sẽ mở Premiere Pro lên. Máy của mình là máy laptop nên là nó sẽ không thể nào nó mạnh, nó không thể nào nhanh được như là máy PC. Mong các bạn thông cảm. Mình sẽ cố gắng cắt hết tất cả những cái đoạn nó lốt hay là những cái đoạn mà kiểu nó lag ra để cho các bạn gọi là tiết kiệm thời gian nhất có thể. Đây là màn hình chính của Premiere Pro 2019 hiện tại mình đang dùng. Để bắt đầu làm video thì mình sẽ tạo một cái project mới bằng cách ấn vào New Project ở đây. Đây là cái hộp thoại New Project. Khi các bạn ấn vào cái phần tạo project mới thì đầu tiên tên mình sẽ đổi tên nó thành Chicken Noodle Soup Intro. Đường link dẫn đến video thì mình sẽ thay đổi một chút, tại vì đây là đường link mà mình đang dùng trong video lần trước, nên là bây giờ mình phải thay đổi đi một chút để khi mà mình kiểu lưu ấy, nó không bị nhầm lẫn quá. Sau khi đã chọn xong tên và chọn xong đường link cho video thì các bạn có thể ấn OK. Và đây là giao diện khi mà mình có một cái project mới hoàn toàn chưa có một cái sequence nào ở trong. Và bây giờ để bắt đầu thực hiện làm video thì mình sẽ tạo một cái sequence mới. Sau khi ấn vào cái sequence này, nó sẽ hiện ra cái hộp thoại để cho các bạn tạo một cái sequence mới. Thì đối với mình thì những bạn nào mà kiểu mới làm video chưa hiểu rõ về những cái thông số liên quan đến video ấy, thì mình khuyên các bạn là nên chọn cái lựa chọn DSLR 1080p 30 này. Thì mình chọn sẵn cái preset này rồi, mình chỉ cần ấn OK dưới này thôi. Và đây là màn hình khi có một cái sequence mới. Bây giờ để bắt đầu làm video mới thì mình sẽ đưa hai video mà mình đã có sẵn vào trong cái project này. Muốn đưa một tệp hình ảnh hay là kiểu video hay là âm nhạc vào trong cái project của mình thì các bạn chỉ cần ấn nút vào cái phần project này thôi. Nó sẽ ra một hộp thoại trông như thế này. Thì hiện giờ nó đã dẫn cho mình sẵn đến cái thư mục mà mình muốn lưu video rồi. Và trong cái thư mục đấy mình đã có sẵn hai video. Mình sẽ dẫn link hai video đấy ở bên dưới phần hộp miêu tả cho các bạn nào muốn tập làm theo. Mình sẽ chọn hai video này, sau đó ấn mở. Và đây là hình ảnh hai tệp video mình đã đưa vào trong cái project của mình. Video đầu tiên là mình muốn kéo trong timeline, đây là cái video bãi biển. Mình sẽ kéo cái video này vào trong timeline. Để các bạn sẽ thấy có một cái phần màu tím bé bé dưới đây này, thì mình sẽ kéo hết lên trên đầu cho nó về giây 0. Và khi các bạn thả cái video vào trong timeline, nó sẽ xuất hiện cái hộp thoại như thế này. Cái lý do mà nó sẽ hộp thoại này tức là cái thông số của cái video mà các bạn vừa mới đưa vào timeline ấy, nó không trùng khớp với các thông số của cái sequence mà các bạn vừa mới tạo. Mình sẽ giữ nguyên cái setting của cái sequence mình đã tạo bằng cách ấn vào cái nút màu xanh bên này, Keep Existing Setting. Và đây là video của mình. Nhưng hiện giờ thì cái khoảng làm việc của mình ấy, nó bé quá và mình muốn phóng to ra một chút để cho làm việc tiện hơn thì mình sẽ ấn dấu cộng vào trên bàn phím. Ấn để khi nào mà các bạn cảm thấy nó phù hợp thì thôi. Đối với video này thì mình muốn cắt ghép một chút trước, tại vì cái phần đầu của video này nó hơi tối so với cái phần đằng sau của video ấy. Thì mình sẽ để đến tầm giây thứ hai thì mình sẽ cắt cái phần đầu đi, sau đó ẩn phần dưới lên cái giây đầu tiên ấy. Thì có cách làm rất đơn giản, nên các bạn chỉ ấn Q ở trên bàn phím và nó sẽ cắt phần đầu đi và nó sẽ ẩn phần dưới lên trên cùng. Tiếp theo như các bạn thấy trong video này của J-Hope thì đầu tiên có một cảnh xuất hiện không có chữ hay là không có hiệu ứng gì cả. Sau đó sẽ có chữ xuất hiện. Cái chữ đấy nó sẽ to dần về phía màn hình. Và cái màu sắc nó cũng sẽ biến thành màu trong suốt để lộ ra cái video đằng sau.
Thì bây giờ mình sẽ đi làm từng bước một. Và cái bước đầu tiên thì mình đã làm xong rồi, đấy là đưa cái video đầu tiên vào. Bước thứ hai đấy là tạo chữ ở trên màn hình. Như bạn thấy bên này có một loạt các công cụ các bạn có thể sử dụng. Thì để viết chữ các bạn sẽ ấn một cái chữ T ở dưới cùng này. Sau khi ấn vào đây rồi các bạn có thể ấn vào bất kỳ chỗ nào ở trên màn hình và nó sẽ hiện ra cái hộp màu đỏ như thế này. Bước tiếp theo là các bạn chỉ cần đánh chữ mà thôi. Sau khi đánh chữ xong thì bây giờ mình sẽ bắt đầu sửa phông chữ, kích cỡ chữ và vị trí của chữ. Đối với cái video như này thì các bạn cần phải chọn một cái phông chữ trông nó dày dặn và trông nó to một chút, để khi mà các bạn zoom vào thì cái nét của chữ đấy nó có thể bao trọn cả màn hình. Thì bây giờ mình sẽ chuyển phông chữ sang cái phông Timon Monsori mà mình hay sử dụng. Cái phông này nó khá là phổ biến ở Hàn Quốc. Nếu bạn nào muốn tải thì mình sẽ để link ở bên dưới phần hộp miêu tả cho các bạn. Bây giờ mình sẽ đổi tiếp tục sang cỡ chữ. Ở bên dưới cái phần chọn phông chữ nó có cái phần số 100 bên này, thì đây là phông size. Mình sẽ đổi lên tầm 300. Tiếp theo mình sẽ căn cái chữ này vào chính giữa cái hộp màu đỏ bên này. Hiện giờ nó đang căn ở bên lề bên phải của cái hộp, tức là nó sẽ căn vào cái lề bên này. Mình muốn căn cái chữ này được vào bên giữa ở đây cái hộp cơ, thì mình sẽ ấn vào cái phần center line này. Sau đó để căn cái hộp này vào giữa màn hình thì mình sẽ ấn vào hai cái nút ở trên này. Và thế là mình đã chỉnh chữ xong. Bây giờ mình sẽ làm tiếp tục hiệu ứng thứ hai, đấy là làm cho cái chữ nó to dần từ cái màn hình. Mình sẽ kéo dài cái ô chữ ra một chút để cho nó che hết cái video ở dưới. Bây giờ muốn làm cho cái chữ này là to hơn và cho nó bao trọn cả màn hình thì các bạn sẽ phải thay đổi vị trí của cái hộp này và thay đổi tỷ lệ kích cỡ của cái hộp này. Để làm điều đấy các bạn sẽ phải ấn vào cái layer travel này. Sau đó có thể là bên trái màn hình cái hộp effect control ở bên này. Các bạn có thể bỏ qua hết những cái thông tin ở trên này. Các bạn chỉ cần kéo xuống dưới cho đến khi nhìn thấy cái phần text travel. Đây là cái phần duy nhất mà các bạn cần phải để ý đến. Các bạn kéo xuống dưới một chút nữa thì các bạn sẽ thấy một cái phần nó gọi là transform. Có cái yếu tố nhất là position, tức là kiểu vị trí của cái hộp chữ này. Cái thứ hai là scale, tức là cái tỷ lệ kích thước của cái hộp chữ này. Cái thứ ba đấy là opacity, tức là cái độ trong suốt của cái hộp ô chữ này. Nếu mà các bạn chuyển về 0 thì các bạn sẽ không thể nhìn thấy cái ô chữ này nữa. Nhưng mà khi mà các bạn chuyển nó thành 100 thì các bạn sẽ thấy hoàn toàn cái chữ như thế nào. Bây giờ mình sẽ thay đổi hai yếu tố đầu tiên, đấy là vị trí và tỷ lệ kích thước của cái hộp chữ này. Đầu tiên mình sẽ phải chọn khi nào chữ đấy nó bắt đầu to lên. Hiện giờ mình đang ở mốc 2 giây. Mình sẽ di chuyển đến mốc giây thứ tư. Tại cái giây thứ tư này hộp chữ vẫn sẽ phải nằm ở kích thước 100%. Nhưng đến tầm 2 hoặc 3 giây sau nó sẽ phải nằm ở cái tỷ lệ kích thước nó to hơn nhiều. Và để thay đổi cái kích thước một cách nó to dần ra như thế thì các bạn sẽ phải sử dụng cái chức năng của Premiere, nó gọi là stopwatch. Cái stopwatch này nó nằm ngay bên cạnh tên hai cái yếu tố này đây. Thì mình sẽ đặt cái vị trí ưu tiên cho cái hộp chữ này là giây thứ tư đây. Mình sẽ ấn vào cái hình đồng hồ này. Như bạn thấy ở đây nó xuất hiện một cái chấm màu trắng như thế này. Bây giờ mình thiết lập vị trí ưu tiên cho cái hộp này rồi. Mình sẽ thiết lập cái tỷ lệ đầu tiên cho cái hộp này. Tại đây scale tỷ lệ là 100%. Sau đó mình sẽ di chuyển đến tầm 3 giây sau, tức là ở giây thứ 7. Tại đây mình sẽ bắt đầu làm thế nào cho cả cái chữ này bao trọn được hết cái màn hình. Thì bây giờ các bạn phải chọn ra một cái điểm ở trong cái tổ hợp chữ này, chỗ nào là cái điểm mà các bạn muốn nó bao phủ hết cái màn hình ấy. Thì mình chọn một cái điểm ở giữa chữ A như thế này. Mình có thể chọn ở trên này và mình có thể chọn cái phần dưới chữ V này, nhưng mà mình thấy là kiểu nếu mình chọn cái phần trên chữ A này thì nó là cái bên trái quá, mà chọn phần dưới chữ V này cho nên là cái bên phải quá, nên mình chọn cái phần ở giữa như thế này. Bây giờ mình sẽ bắt đầu thay đổi đầu tiên, đấy là cái tỷ lệ của cái hộp chữ. Mình đã làm qua rồi nên là mình sẽ đánh luôn cái tỷ lệ mình chọn, đấy là 2500, tức là kiểu 2500%. Bây giờ các bạn cần phải thay đổi cái vị trí của chữ làm sao cho cái phần giữa chữ A đấy nó che hết được cả màn hình. Thì cái phần position ở trên này nó có hai thông số. Thông số đầu tiên đấy là trục X. Nếu mà bạn kéo ở bên phải thì cái chữ nó sẽ đi bên phải. Nếu mà bạn kéo bên trái nó sẽ đi bên trái. Giờ mình sẽ kéo chữ này về bên phải một chút cho khi che hết màn hình bên kia. Ở bên phải bên này thì đây là thông số của trục X. Nếu bạn kéo về bên trái nó sẽ đi lên trên, còn nếu bạn kéo xuống bên phải thì nó sẽ đi xuống dưới. Mình sẽ để cái phần dưới nó che hết màn hình. Và đây là thành quả cuối cùng. Đấy là xong cái hiệu ứng đầu tiên, đấy là làm cho chữ to ra và nó che hết cả màn hình. Sang phần thứ hai, đấy là mình sẽ ghép video thứ hai vào. Để chuẩn bị cho cái video thứ hai thì mình sẽ phải nhân đôi cái layer travel này. Và để kiểu nhân đôi một cái layer nào đấy thì bạn có thể ấn giữ nút Alt ở trên bàn phím, ấn vào cái layer và kéo lên trên như thế này, sau đó thả ra là bạn sẽ có một cái layer khác y hệt cái layer travel mà mình đã làm ở bên dưới. Mình sẽ kéo cái video này lên trên cái V4 ở bên này, để lát nữa mình sẽ ghép cái video thứ hai vào phần V3. Bây giờ các bạn phải chú ý đấy là video thứ hai xuất hiện ở cái vị trí, cái keyframe đầu tiên xuất hiện bên này.
Mình đã chọn đúng vào cái giây đầu tiên, cái keyframe đầu tiên ở trong cái layer travel này rồi, thì nó nằm ở giây thứ tư. Bây giờ mình muốn đưa cái video thứ hai vào thì mình sẽ kéo cái video thứ hai vào và thả vào timeline đúng một cái địa điểm mũi tên nó nằm ở đây, thả vào là xong. Và như bạn thấy trên màn hình monitor thì hiện giờ tại giây thứ tư thì cái video thứ hai xuất hiện, nó sẽ che mất cái layer chữ travel bên dưới. Cái chữ travel mà các bạn đang thấy ở đây nó là cái chữ travel bên trên này này. Thì bây giờ mình sẽ làm tiếp theo một cái hiệu ứng, đấy là làm cho cái màu của chữ này nó trở nên trong suốt dần và để lộ cái video đằng sau ra. Thì bước đầu tiên các bạn làm là các bạn chọn một cái video thứ hai ở đây, sau đó các bạn vào phần thanh công cụ ở bên này, chọn một cái phần hai mũi tên ở bên này và chọn xuống chỗ effect. Cái effect mà các bạn muốn sử dụng đấy là effect trackmate key, và để lựa chọn cái effect này một cách nhanh chóng, các bạn chỉ cần đánh ở trên cái thanh công cụ tìm kiếm ở đây chữ track thôi, nó sẽ ra luôn cái effect các bạn cần dùng. Đây, trackmate key. Mình sẽ kéo cái hiệu ứng này và thả vào cái video thứ hai. Nó sẽ xuất hiện trên cái thanh effect control này. Các bạn nhìn xuống dưới, các bạn thấy cái trackmate key đây. Tại cái hiệu ứng trackmate key này các bạn sẽ phải sử dụng mỗi cái phần này thôi. Các bạn thay đổi từ cái none này sang video số 4. Thì bây giờ mình sẽ làm một cái bước cuối cùng, mình sẽ làm cho cái chữ này nó chuyển từ màu trắng sang màu trong suốt dần và để lộ ra cái video đằng sau. Lý do vì sao mình làm hai cái layer travel như thế này, đấy là lát nữa mình sẽ thay đổi cái độ trong suốt của cái layer travel ở trên này về số 0. Và khi nó chuyển về số 0 rồi thì bạn sẽ không thể thấy được cả cái layer travel chữ ở trên và cả cái video số 2 nữa. Tại vì hiện giờ cái video số 2 nó xuất hiện phụ thuộc vào cái layer chữ travel ở trên. Thì như các bạn đoán được rồi, mình sẽ làm cái bước giống y hệt như là cái yếu tố địa điểm và cái yếu tố tỷ lệ kích thước của cái hộp chữ này thôi. Mình sẽ di chuyển xuống phần opacity. Hiện giờ mình đã nằm đúng một cái điểm giây thứ tư rồi, nhưng mình sẽ không còn thay đổi vị trí thời gian nữa. Mình sẽ tiếp tục sử dụng cái chức năng stopwatch để tạo cái keyframe đầu tiên cho cái phần này. Mình sẽ chọn ấn vào đây. Nhưng bây giờ mình muốn làm cho cái layer travel ở trên này nó trong suốt hoàn toàn, và để cái video số 2 biến mất hoàn toàn thì mình sẽ đưa nó về số 0. Và đây là sau khi thay đổi. Vùng màu trắng mà các bạn đang nhìn thấy nó không phải là chữ travel ở trên mà là cái layer travel ở bên dưới này. Tiếp tục mình sẽ thay đổi keyframe số 2. Mình sẽ lại kéo xuống dưới và chuyển đến keyframe số 2, tức là ở giây thứ 7. Và mình sẽ thay đổi cái opacity này quay trở lại là 100% để cho nó xuất hiện cái video thứ 2 bên dưới. Và đây là thành quả cuối cùng của mình. Và đó là video tutorial của mình ngày hôm nay. Mình mong là các bạn cảm thấy video này có ích một chút ở đấy. Và nếu các bạn cảm thấy video có ích thì đừng quên nhấn like video và đừng quên đăng ký kênh của mình nha. Mình sẽ tiếp tục làm video nhiều hơn nữa trong tương lai, mặc dù hiện giờ mình không có nhiều thời gian, mình cũng kiểu không có đủ sức khỏe để làm video liên tục, nhưng mình sẽ cố gắng làm nhiều nhất có thể. Cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha. Bye bye!